Ok, chào các bạn. Thì xe mình bây giờ là chạy được 550 mấy cây rồi. Bây giờ là tới kỳ mình đi thay nhớt rồi. Theo hướng dẫn của nhà bên đại lý thì thôi các bạn đi với mình ha. Coi quá trình họ bảo dưỡng xe mình như thế nào nha. Ok. Em, xe anh 500 cây lại thay nhớt mà. Rồi, tới nơi rồi. Bây giờ là thay nhớt cho nó. Bữa nay thay nhớt xe sẵn vô đây quay lại cho các bạn coi luôn cái mấy chiếc xe hôm bữa. Bữa nay đi là theo yêu cầu các bạn quay lại ha. Ở đây có chiếc RTX R150. Tiếp đến là chiếc này là mới về luôn, quá đẹp luôn, 1000 RTX S1000, ông nội của S150, quá đã. Đây là chiếc xe mà chắc cái năm 10 năm nữa mới mua. Rồi cái này GZ150 thôi, không có gì. Để vô coi quay coi có Sonic hay gì. Này là Rider. Nhiều bạn yêu cầu mình quay Rider nè, quay Rider cho các bạn. Của em cái chiếc S1000 đó bao nhiêu à? 1000 á? 301. Rẻ mà, chắc người đâu. Không, chỗ anh em giới thiệu nhiều anh em lắm mà không biết nó mua chưa nữa. Chỗ này rẻ chứ. Dạ. 1000 chắc 5-10 năm nữa. Đi chưa quen 150 mà. Đi cho đã 150 đi, có tiền lên tiếp. Đây là chiếc màu xanh GB.
Cái đó là chiếc màu đen, Rider màu đen nè, đen trắng, hai chiếc luôn. Cái Rider này là giá cho mình là nhiêu anh? 56 triệu 500. 56 triệu 500 đã VAT rồi nha. Giấy là chưa giấy. Giấy này luôn là thêm nhiêu đó anh? Ở đây nè, ví dụ thu vô 1 nè. Tại mấy anh em nhờ quay rồi hỏi lại giùm. 597 nha. Ra giấy luôn là 597. Đó. Chỗ mình đâu có Sonic phải không anh? Không có Sonic ha. Đây. Hai màu, đen trắng với màu xanh GB. Quay cho các bạn coi nè, cụm đồng hồ nè. Đó. Này không có bình. Không có bình cho nên là không có mở lên được gì. Đây cốp đây, yên đây. Đó. Dàn bánh đó nè, dàn gấp của nó nè. Đó. Gấp của Suzuki thì mấy cái dòng này thì vậy thôi chứ không có như bên dòng của Yamaha da gấp nó thì thối thần à. Nhưng mà quan trọng chi đó, đây Suzuki thì quốc Suzuki thôi. Lên đây quay lại em hết 1.000 này, siêu xe. Đó từ 1.000 người ta mới làm gấp kiểu này thôi chứ yêu cầu gì đâu. Một nè. Dạ. Mới mình thay nhớ tàu tiền miễn phí ha. Dạ. Kỹ mình thay luôn cái lọc nhớ. Dạ. Lọc nhớ với mình kỹ mình nhớ nhớ. Dạ. Thì cái nào mà miễn phí thì cứ miễn phí, còn nào thêm tiền thêm tiền thôi. Thì em biết em báo trước anh mới làm. Dạ là thì cứ thay hết cho em một lượt luôn. Rồi thì tốn 122.000. Dạ thêm 122 ha. Dạ rồi. Dạ rồi. Cái nào cần thêm. Không nó miễn phí hơn tính tiền quá. Dạ. Quá nhẹ. Không em từ tay ga lên đây mà thấy chạy như bình thường thấy em rồi. Mới nãy chở một bạn đi mà nó chạy ẹt, nó nói ủa này mà chạy anh chạy 5.000 mà sao chạy nhanh dữ à? Khoái không? Nó khoái. Rider. Đây có mấy chiếc đen đỏ. Hôm nay có ai lấy thêm chiếc cái ếch đó không anh? Đó. Đẹp ghê á, mấy màu này đẹp ghê luôn. Con này sao nhé anh cao á. Anh đi con kia hiện giờ. Con này thì hơi nhỏ đây em, nhưng mà chiếc này đẹp. Quá rồi nó như vậy à. Cũng thấy đó. Máy y nhau mà đúng không? Đồng hồ màu đỏ nữa chứ, tôi ghét không? Nó nhiều đi 500 hả? Cảm ơn Phúc là sao? Dạ không, vòng đây à. Chạy đôi đai thôi mà, em chạy theo sách thôi, ví dụ nó kêu 5.000 chạy 5.000 à. Không có chạy vượt. Mình vô cái đó một ít, cái đó là nhiều. Dạ, cái đó là nhiều. Nó kêu mấy đứa nó kêu anh đi quay Sonic đi, hỏi có Sonic không quay luôn.
Thầy thấy có Honda nữa nè, Connect là Honda phải không? À. Connect nếu mà xe không là nhiêu anh? Cước quay máy giờ nó còn 180 à. Cước nó giờ nó xuống rồi. Dạ. Dạ. Đâu đâu bằng thằng này rider nó là vua rồi. Rider mà chạy mấy này xích ve. Rồi, chào các bạn nha. Xong rồi đó. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo nha. Nhớ ủng hộ mình bằng cách bấm like, subscribe. Nếu mà không thích thì cứ việc bấm dislike hay gì đó. Và nhận xét phía dưới ha, để đóng góp để mình chỉnh sửa lại tốt hơn trong các video tiếp theo nha. Rồi, chào các bạn nha. Bye bye. Đẹp quá, xe này đẹp. Dạ. Bô em muốn lên thêm chút xíu nữa. Muốn bô cho nó kêu chút xíu. Bô này thì nó hiền quá, đi ra đường không ai nghe gì vậy. Em để bô riêng em mua cái bô bây giờ bán nó có cái đồ gắn đó đi đâu luôn. Dạ không có chọt phí. Anh, cho em gửi nha. Dạ. Dạ rồi.